Xin chào mừng mọi người đến với video học làm YouTube và kiếm tiền 4.0 của mình ngày hôm nay. Và hôm nay thì mình cập nhật một chút về thông tin CoreYao hợp tác với OpenX Network. Và đây là một thông tin rất là vui mừng đối với cộng đồng đào coin của CoreYao. Và hiện tại như CoreYao, như các bạn đã biết thì CoreYao đang nổi rất là đình đám nha. Và đây là một bài test mới của OpenX. Và chúng ta sẽ biết tìm hiểu sơ qua về OpenX này nhé. Đây, trong bài tweet này nó bảo là cảm ơn các đối tác của cộng đồng CoreYao đã mang đến cho chúng tôi giao diện app của giao thức OpenX. Bây giờ chúng ta có thể trải nghiệm phiên bản đầu tiên testnet đó. Vậy OpenX là gì? Chúng ta có thể xem trong trang web của OpenX để mà tìm hiểu thử nhé. Ở đây mình đã mở sẵn rồi. Đây là về thông tin của OpenX. Như các bạn biết, đây là một cái sàn giao dịch phi tập trung nhé. Chúng ta sẽ đọc sơ qua này. Giao thức OpenX tiểu sử các sàn giao dịch tập trung như FTX tiếp tục bộc lộ ngày càng nhiều vấn đề về niềm tin. Việc sử dụng nền tảng giao dịch hộp đen tập trung trong ngành công nghệ chuỗi khối phi tập trung đã dẫn đến sự thiếu minh bạch và tạo ra các mã thông báo và giao dịch giả mạo. Tài sản của người dùng cũng được quản lý thiếu minh bạch, dẫn đến bị lợi dụng. Tạo tài khoản giả để chuyển. Thiếu sự minh bạch này dẫn đến thua lỗ cho hàng triệu nhà đầu tư, khủng hoảng niềm tin đối với toàn bộ ngành công nghiệp blockchain. Mạng CoreYao nhằm mục đích cung cấp sự đồng thuận phi tập trung hơn cho người dùng, cung cấp cơ sở hạ tầng cơ bản đáng tin cậy hơn cho chuỗi khối. Khi mạng chính sắp ra mắt, dự kiến các sàn giao dịch tập trung lớn sẽ liệt kê các mã thông báo và nỗ lực thu hút cơ sở người dùng lớn cộng đồng CoreYao. Tuy nhiên, ý định về một thiết kế hoàn toàn mới phi tập trung hơn tùy thuộc vào sàn giao dịch tập trung cực kỳ tập trung và lớn ngay từ đầu là điều cộng đồng CoreYao không muốn thấy. Trong bối cảnh tình huống khách quan này, chúng tôi đã thiết kế ra và đề xuất giao thức giao dịch tài sản hiệu quả cao, minh bạch, OpenX đó. Như vậy là các bạn sẽ thấy này, chúng ta hiểu rõ về các sàn giao dịch rồi đấy. Các loại sàn, tất cả loại sàn nào đều có những rủi ro, và trong CoreYao thì bắt đầu thực hiện một cái sàn mới được gọi là sàn OpenX, và cái sàn này nó sẽ tập trung vào việc không nắm giữ các tiền đầu tư của chúng ta. Đó là những vấn đề như mình vừa đọc xong. Và như các bạn đã biết thì hiện tại tất cả các loại sàn lớn phi tập trung đều thu hút cộng đồng người dùng, lôi kéo người dùng về với sàn của họ để mà tạo ra một thu nhập cho cá nhân họ. Còn đối với giao thức của OpenX thì không nhé. Và chúng ta sẽ hy vọng là tất cả các bạn cũng như mình sẽ nắm giữ cái đồng co mình đang có và chờ những cái sàn mới của CoreYao sẽ được phân bố trong cái OpenX này nữa. Và chúng ta sẽ tiếp tục về phần tổng quan. OpenX là một giao thức giao dịch mở mang tính cách mạng, cho phép truy cập liên mạch trái phép vào các sàn dịch vụ dữ liệu hoàn toàn minh bạch, có thể kiểm chứng sử dụng công nghệ tăng tốc L2. OpenX cung cấp tốc độ giao dịch tương đương với các sàn giao dịch tập trung, đồng thời duy trì tính thanh khoản và độ tin cậy cao qua tính công khai và minh bạch của nó. OpenX được thiết kế để hoàn toàn phi tập trung và không cần cấp phép, cho phép mọi người truy cập và tạo trao đổi của riêng họ trên giao thức bằng cách sử dụng quy mô quản trị phi tập trung và sử dụng các hợp đồng thông minh trên mạng chuỗi khối Core. OpenX có thể cung cấp
một môi trường giao dịch an toàn và công bằng cho tất cả người dùng. Đó, đây là mục đích của OpenX. Khi nếu mà các bạn có được cái động co mà các bạn bán đi hết thì sẽ là rất là phí cho tất cả các bạn, và lợi ích thì các bạn không còn lợi ích gì khác. Ví dụ như các bạn đào được cái đồng kho này rất là lâu mà bán đi ở trên một cái sàn khác hoặc sàn lớn nào đấy ở hiện tại, thì trong tương lai và sàn đấy và người mua cái đồng coin của các bạn đấy nó sẽ được có giá đẩy cao hơn trên cái sàn phi tập trung này nhé. Cái sàn OpenX này sẽ là một cái sàn riêng cho chúng ta và coi vào nhé. Và ở đây chúng ta sẽ thấy lợi ích này: hoàn toàn phi tập trung và không cần cấp phép. OpenX được thiết kế để hoàn toàn phi tập trung và không cần cấp phép, cho phép người dùng truy cập và xây dựng sàn giao dịch riêng của họ trên giao thức. Đó, chúng ta biết là họ sẽ xây dựng một cái sàn giao thức riêng, sàn giao dịch riêng luôn. Hiệu quả cao với công nghệ OpenX cung cấp tốc độ giao dịch nhanh phù hợp với giao dịch tần suất cao. Tính minh bạch: OpenX thông minh trên các mạng chuỗi khối co và cung cấp một môi trường giao dịch hoàn toàn minh bạch, có thể kiểm chứng. Quản trị phi tập trung. Mô hình quản trị phi tập trung OpenX cho phép cộng đồng tham gia việc tạo ra quyết định, đảm bảo rằng lợi ích của tất cả người dùng đều được tính đến. Môi trường giao dịch an toàn và công bằng. Bằng cách sử dụng các hợp đồng thông minh, OpenX có thể cung cấp một chuỗi môi trường giao dịch an toàn và công bằng cho tất cả người dùng. Đó là những lợi ích của người dùng nhé. Chúng ta phải luôn có sự công bằng, không mất mát gì ở trong cái sàn OpenX này nhé. Và thông tin kỹ thuật ở đây chúng ta sẽ thấy rất là nhiều ở đây. Và mình sẽ đọc sơ qua về phần quản lý tài sản này nhé. Ở đây chúng ta sẽ trong phần quản lý tài sản trong OpenX được thực hiện trên mạng chuỗi khối L1, hợp đồng thông minh với cấu trúc quản trị xử lý công việc gửi và rút tài sản người dùng. Khi chuyển tài sản sang hợp đồng quản lý tài sản trên mạng L1, người dùng sẽ đồng thuận được tài sản tương ứng trên mạng L2. Người dùng có thể chuyển tài sản L2 mà không mất phí và có toàn quyền kiểm soát các ví tài sản khác nhau của họ trước khi rút về mạng L1. Đó, chúng ta sẽ biết về có hai loại mạng nhé, L1 và L2 nhé. L1 là thuộc quản lý của chúng ta, còn L2 là thuộc quản lý của chúng ta, nhưng mà chúng ta có thể giao dịch và đổi. Khi như mình sẽ làm rõ phần này trong L2 á, chính là phần về các sàn hiện tại nhé. Các sàn hiện tại là L2, còn cái ví mà chúng ta đang gọi là ví lệnh là L1, chúng ta thường hoàn toàn quản lý nha. Đó là L1 là ví lệnh, còn L2 là các sàn hoặc là các ví khác ở phi tập trung để trao đổi. Đó. Rồi ở đây chúng ta sẽ đến với phần các bạn có thể tự đọc hết tất cả thông tin này nhé. Mình cũng có để đường link trang web này ở dưới phần mô tả để các bạn sẽ đọc hết nha. Rồi đây mình sẽ đến với phần kết luận. OpenX giao thức mở mạng tính cách mang kết hợp tốc độ và hiệu quả của các sàn giao dịch phi tập trung với tính bảo mật, minh bạch và các mạng tập trung với khả năng tương thích với các hệ sinh thái chuỗi khối, thích hợp với hợp đồng thông minh và tích hợp liên mạch vào các ứng dụng ví. OpenX có vị trí tốt để trở thành giao thức hàng đầu cho giao dịch phi tập trung. Ngoài ra, việc sử dụng hợp đồng thông minh và mô hình quản trị phi tập trung đảm bảo môi trường giao dịch an toàn và công bằng cho tất cả người dùng. Đó, đây là kết luận của chúng ta. Và OpenX sẽ tích lũy tất cả các loại ví luôn. Khi chúng ta muốn chuyển thì chúng ta sẽ có một cái ví riêng và thường là sử dụng ví lệnh để mà lưu trữ. Còn ví thứ hai là chúng ta sẽ để mà chuyển để giao dịch, gọi là ví phụ. Và thứ ba là chúng ta sẽ có các loại sàn để mà có thể trao đổi. Và để mà không gọi là quá vướng mắc về quá nhiều về thông tin và quá nhiều về
cách để chuyển đổi như vậy thì hệ thống của OpenX đã thực hiện được nhé, đang là thực hiện được, và OpenX sẽ giao thức hết tất cả những thứ này trong một chuỗi khối. Đó, nó sẽ tạo ra một cái chuỗi khối riêng và tập trung tất cả những thứ đó. Chúng ta không cần phải tạo ra tất cả lại ví khác nữa, chúng ta chỉ cần có ví phụ và ví lệnh của chúng ta là chúng ta có thể vào OpenX để mà thực hiện giao dịch ok rồi nhé. Đó, chúng ta sẽ hiểu đơn giản như vậy về OpenX nhé. Ở đây chúng ta có thể xem và đọc một số thông tin về OpenX ở trong cốt lõi này. Ngoài ra các bạn còn phải có một cái register để luôn luôn phải tìm hiểu về các loại sàn giao dịch nhé. Các bạn đang nắm giữ các loại sàn nào thì các bạn phải register bài họ thường xuyên để mà đọc và nắm rõ các thông tin nhé. Ngoài ra các bạn có thể đăng ký kênh mình để mà giúp mình có thể làm những động lực, làm những video mới nhất và nắm bắt những thông tin của các loại sàn, đều giúp các bạn có thể tạo được nguồn thu nhập riêng cho các bạn nhé. Và đây là có thể mở rộng an toàn này. Chúng ta sẽ thấy đọc các sạch trắng này đầy đủ. Rồi các bạn sẽ vào trong web này, các bạn sẽ tìm hiểu nhé. Còn hiện tại là mình sẽ dừng video ở đây và kính chúc mọi người làm thành công. Đừng quên bấm nút like và đăng ký kênh giúp mình ủng hộ mình nhé. Xin chào tất cả mọi người.